Chào các bạn, hôm nay bác sĩ Bảo giới thiệu với các bạn về vấn đề chế độ ăn kiêng. Thì như chúng ta đã biết, có rất nhiều cái chế độ ăn kiêng giảm cân được lan truyền để giúp các bạn có được những vóc dáng mơ ước. Thế nhưng đâu mới là những cái cách thức phù hợp nhất để giảm cân mà không gây hại cho sức khỏe? Về nguyên tắc hoạt động của mỗi chế độ ăn giảm cân thì đều có ít hay nhiều cái sự khác biệt, và một số thì dựa trên cơ chế làm giảm cảm giác thèm ăn, trong khi một số khác thì lại chú trọng đến việc hạn chế calo, carbon hydrate hay là chất béo. Và hãy cùng bác sĩ Bảo tìm hiểu 7 chế độ ăn kiêng giảm cân để xem đâu sẽ là những thực đơn giảm cân khoa học phù hợp nhất đối với bạn. Và trong video ngày nay thì bác sĩ Bảo giới thiệu cái chế độ ăn giảm cân đầu tiên, và lần lượt trong 7 video tiếp theo sẽ có mỗi một video sẽ có một cái chế độ ăn và cái ưu nhược điểm của nó để các bạn tiện theo dõi và lựa chọn. Xin mời các bạn xem video. Vâng, xin chào các bạn, tôi là bác sĩ Bảo. Hôm nay tôi giới thiệu với các bạn cái chế độ ăn kiêng thứ nhất để giảm cân, có tên là Paleobiology, tức là cái phương pháp mà cổ xưa nhất, nguyên thủy nhất. Thì chế độ ăn paleo tập trung vào các loại protein nạc, rau, trái cây, các loại hạt, đồng thời khuyến khích các loại thực phẩm chế biến như là đường, sữa hay ngũ cốc trong thực đơn thì không khuyến khích. Một vài cái phiên bản của chế độ paleo có thể có thêm phô mai, bơ, khoai tây hoặc khoai lang. Cái hiệu quả giảm cân của nó thì các nghiên cứu cho thấy chế độ ăn paleo này giúp giảm cân, một số cân nặng và một số đo vòng eo. Những người theo chế độ ăn paleo thì nhận thấy rằng là mình ăn ít carbon hydrate đi và protein ít hơn đến 300 đến 900 calo mỗi ngày, thì nó có một cái hiệu quả là cách ăn kiêng này thì nó có cái hiệu quả là giảm một số cái nguy cơ liên quan đến tim mạch như là cholesterol, đường huyết hay là cao huyết áp. Tuy nhiên nó cũng có rất nhiều cái hạn chế. Chế độ ăn paleo loại bỏ các ngũ cốc nguyên hạt, ngũ cốc và các sản phẩm từ sữa vốn giàu dinh dưỡng và tốt cho cơ thể. Và sau đây thì các bạn sẽ lựa chọn. Tuy nhiên bác sĩ Bảo cũng đưa ra 5 sự thật về cái chế độ ăn này. Theo như khuyến cáo hoặc theo như các tìm hiểu thì những gì bạn nghĩ là chế độ ăn lành mạnh như vậy, nhưng thực tế thì lại không phải như vậy. Thì đây là do những cái nghiên cứu khác nhau, người ta tập hợp lại, người ta nhận định thì theo từng quan điểm, và bác sĩ Bảo cũng là đưa lại cái thông tin để cho các bạn lựa chọn. Và đây là cái chế độ ăn paleo trong video đầu tiên để bác sĩ Bảo giới thiệu. Các bạn hãy xem và tự lựa chọn cho mình. Thứ nhất là cái sự thật là bạn buộc phải từ bỏ cái sở thích ăn bơ, đậu phộng và bánh mì kẹp mứt nếu đang thực hiện cái chế độ ăn giảm cân. Đó là vì trong chế độ ăn giảm cân thì người ta khuyên là từ bỏ cái loại này. Cái chế độ ăn paleo thì những thực phẩm này thì hoàn toàn không nằm trong cái danh sách thực phẩm có thể ăn khi đang trong chế độ ăn kiêng. Các cái nguồn thực phẩm khác mà bạn nghĩ là lành mạnh và tốt cho người giảm cân như là ngũ cốc này, ngô này, sữa không chất béo và bánh mì nguyên hạt cũng là thực phẩm không nên ăn trong chế độ ăn người ta gọi là chế độ ăn nguyên thủy. Bạn sẽ cảm thấy, điều thứ hai là bạn sẽ cảm thấy rất mệt mỏi và khó chịu ở trong thời gian đầu, vì cái việc thay đổi chế độ ăn uống có ảnh hưởng xấu đến cơ thể của bạn trong cái khoảng thời gian đầu tiên. Đó là cái lý do mà tại sao bạn sẽ buồn nôn khi bắt đầu chế độ ăn kiêng, do cơ thể mình phải điều chỉnh theo cách ăn paleo để thích ứng với nó thì mới giảm cân được. Cái điều tiếp theo là phương pháp ăn kiêng paleo cực kỳ tốn thời gian. Hầu hết mọi người khi thực hiện phương pháp ăn kiêng paleo thì đều thấy tiền đi chợ tăng lên do chi phí cho trái cây này, rau hữu cơ này, cũng như là thịt sạch. Ngoài ra chế độ ăn kiêng paleo cũng có thể khiến bạn mất rất nhiều thời gian vào việc đầu tư. Do đó bạn cần cân nhắc, nếu là người bận rộn thì bạn cũng không nên áp dụng. Bạn phải tốn rất nhiều thời gian chuẩn bị cho các bữa ăn, đặc biệt là bữa tối. Vậy nên những cái người đi làm thường sẽ không thể nào theo đúng cái nguyên tắc của phương pháp này. Ngay cả khi có nhà hàng tuyên bố là chỉ sử dụng các thành phần hữu cơ, bạn cũng không thể chắc chắn họ nấu bằng loại dầu ăn thân thiện với chế độ ăn paleo như là dầu ô liu hay không.
Thứ ba nữa là việc chú trọng vào thịt có thể gây hại. Một trong những nền tảng của phương pháp ăn kiêng này là tăng lượng protein lên để chuyển đổi phương thức đốt cháy chất béo chính của cơ thể từ glucolysis thành ketose, có nghĩa là sử dụng chất béo làm nhiên liệu thay tinh bột. Nhưng ngoài các loại thịt được tiêu thụ, nguy cơ nghiêm trọng hơn cho người ăn kiêng paleo là chất lượng thịt. Hầu hết các loại gia súc gia cầm được cho ăn thức ăn tăng trọng khiến cơ thể bạn tích trữ quá nhiều axit béo omega 6 khi hấp thụ những thịt đó. Tiếp theo là ăn kiêng có thể ảnh hưởng đến giấc ngủ của bạn. Bạn nên cân nhắc xem có nên loại bỏ một số loại tinh bột trong khẩu phần ăn hay không, vì nếu không có tinh bột, tâm trạng của bạn sẽ không thoải mái và rất là mệt mỏi. Gần đây thì nhiều nghiên cứu đã chứng minh rằng là carbon hydrate có khả năng giúp bạn ngủ ngon hơn vì nó sản sinh ra tryptophan, acid amin cho não để hình thành nên serotonin, một chất hóa học làm tăng hạnh phúc và làm cho thư giãn. Vì vậy, nếu bạn không thay thế ngũ cốc nguyên cám với thực phẩm giàu tryptophan tự nhiên như chuối, trái sung và gà trong chế độ ăn thì có thể bị mất ngủ, đồng thời mệt mỏi và khó chịu. Thế nhưng khi mà nhìn theo phương diện khác nếu bạn ăn đầy đủ các loại thực phẩm có chất xơ hòa tan tương đương với lượng tinh bột tạo ra tryptophan thì cũng không thành vấn đề. Và mỗi chế độ ăn kiêng đều có những ưu nhược điểm riêng của nó. Tuy nhiên, nếu bạn quyết định ăn theo chế độ ăn paleo thì nên nhớ rằng mỗi người có năng lượng khác nhau, khả năng tiêu hóa khác nhau và phản ứng cũng khác nhau với mỗi loại thực phẩm nạp vào. Thực phẩm này thì tốt cho người này nhưng có thể là không tốt cho người kia. Và do đó bạn cần lắng nghe cơ thể của mình để có thể tạo ra bữa ăn tốt nhất cũng như để phù hợp với lại cái thể trạng của mình. Ở trên đây thì bác sĩ không đưa ra các lời khuyên, chẩn đoán hay là các phương pháp điều trị, bởi vì chỉ là việc cung cấp thông tin cho các bạn. Và sau đây thì là còn 6 cái video về 6 cái chế độ ăn kia khác nữa. Xin mời các bạn tiếp tục đón xem. Nếu như thông tin này là hay thì các bạn hãy like, chia sẻ và đặc biệt đăng ký kênh YouTube Bác sĩ Bảo để tiếp tục theo dõi. Xin cảm ơn.